miền sông nước quê ta, phù sa đắp bồi, con đò êm trôi theo sóng nước xuôi dòng, giữa mùa nước lên cho tôm cá đầy sông, ruộng lúa mênh mông ngát thơm cánh đồng. Câu hò ngân vang trong tiếng reo mừng, Cần Thơ Mỹ Thuận cầu giấy dân qua sông, miền Tây yêu dấu càng thêm đẹp dàng. Về miền Tây vui sao, tình yêu thương tha thiết dâng trào, qua bao ngày gian lao giờ đây chớp cánh bay cao, cùng điều hò ca dao tình quê hương lúa ngọt ngào, biết bao tự hào khi ngày về thăm lại quê xưa. Hi, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã trở lại với kênh của mình nha. Lời đầu tiên thì cho Gió Mùa Ký Sự gửi lời chúc đến toàn thể quý cô chú, anh chị em và các bạn có thật nhiều sức khỏe và thật nhiều niềm vui trong cuộc sống. Trở lại với những chia sẻ của mình, những cập nhật mới trên kênh của mình về tiến độ của dự án cầu Mỹ Thuận 2, là cầu dây văng nằm trong hệ cao tốc Bắc Nam được bắc qua sông Tiền, kết nối giữa hai bờ tỉnh Tiền Giang và tỉnh Vĩnh Long. Trước tiên thì mình xin được dạo qua một khu vực của cầu dẫn bên địa phận của tỉnh Tiền Giang về cái phần cầu dẫn của gói thầu XL02 này nhé. Thì dự án cầu Mỹ Thuận 2 khởi công vào tháng 2 năm 2020, tính tới nay thì đâu đó cũng đã khoảng hơn 33 tháng thi công và xây dựng về cầu Mỹ Thuận 2 này rồi nha quý cô chú anh chị em. Thì cầu Mỹ Thuận 2 bắc qua sông Tiền nối tỉnh Tiền Giang và tỉnh Vĩnh Long. Tổng chiều dài của cầu Mỹ Thuận 2 và đường dẫn hai đầu cầu là dài khoảng 6,61 km. Điểm đầu nối với dự án cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận tại nút giao An Thái Trung, điểm cuối kết nối với cao tốc Mỹ Thuận Cần Thơ tại nút giao quốc lộ 80 hay còn gọi là nút giao Tân Hòa đó. Trong đó cầu chính dài hơn 1.900 m, được đầu tư hoàn chỉnh với 6 làn xe, vận tốc thiết kế là 80 km/h. Bên phần bên dưới đây là phần đường dẫn. Một đoạn phần đường dẫn ở khu vực này được gói thầu XL02 đảm nhận thi công, và phần đường dẫn còn lại bên phía ở Tiền Giang đó là thuộc gói thầu XL01. Ở vị trí này mình thấy phần đường dẫn cũng khá rộng, và cũng có một số bạn đề cập nói là sẽ theo như cái nhìn trên video thì thấy khá rộng, có lẽ là phần đường dẫn ở đoạn này có thể là sẽ 6 làn xe, và mình sau khi mà mình nhìn thì thấy cũng có cảm giác như vậy. Thì bắt đầu từ cái phần mà đường dẫn như này nè, người ta nói là sẽ thi công với giai đoạn 1 là 4 làn xe. Theo mình nghĩ là từ cái đoạn mà cầu Cạn nối dài đến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận á, thì mình nghĩ là sẽ là 4 làn xe. Còn cái đoạn này chuẩn bị lên cầu dẫn nè, thì theo như mình nhìn nhận thấy nó rộng vậy, và cũng như là có một số bạn cũng đề cập đến nói là cái đoạn này nó cũng khá là rộng, có thể là 6 làn xe. Theo như mình nghĩ cũng có thể là như vậy. Nói chung là mình cũng là người chia sẻ và tìm hiểu thông tin để đề cập đến truyền tải đến những hình ảnh và tiến độ mới nhất cho bà con cô chú bác, cho nên là còn cụ thể thì trong cái quy mô và cái chính xác nhất, và cũng như là đề cập đến những từ ngữ trong xây dựng thì có thể là còn thiếu sót. Nói chung là mình cũng không có bản vẽ chính thống, cho nên là cũng không thể nào mà
bình phẩm bình luận nó một cách chính xác được, cũng chỉ là những khái quát chung chung do mình tìm hiểu trên truyền thông và tin tức, cũng như là hỏi thăm các bạn kỹ sư ở công trường này đó, cho nên là sẽ có những thiếu sót, mong quý cô chú thông cảm. Và quý cô chú xem những tiến độ mới nhất này để có thể biết được, chiêm nghiệm được, và cũng có thể đây chính là những tài liệu sau này đó. Thì cầu Mỹ Thuận 2 thì nó nằm cách với cầu Mỹ Thuận hiện hữu bên trái màn hình á, khoảng hơn 300m đó. Cầu Mỹ Thuận 2 nằm bên phải màn hình, nó đang xây dựng 2 trụ tháp chính ngoài lòng sông á. Thì từ bờ bên đây sang bờ bên kia cái chiều rộng mặt nước thì đâu đó hay mình đo khoảng 600 đến 700m á, chiều rộng mặt nước từ bên đây sang bờ bên kia á. Bên kia là bờ của bờ Vĩnh Long đó. Còn các bạn thấy đây chính là trụ tháp chính màu xanh này, chính là trụ tháp chính của cầu Mỹ Thuận 2 bên bờ Tiền Giang, và trụ tháp chính màu đỏ bên kia là trụ tháp chính đang xây dựng của cầu Mỹ Thuận 2 bên bờ Vĩnh Long đó. Thì trụ màu xanh này là trụ T15, mà trụ màu đỏ bên kia là trụ T16, cho mọi người cũng như là anh em công nhân cũng như dễ phân biệt và phải nhìn nhận khi mà các ban giám sát hay tư vấn hay hoặc là ở cấp trên đến đây để thăm cũng như xem tiến độ như thế nào thì cũng có thể dễ nhận biết được đó. Một bên là bờ Tiền Giang, một bên bờ Vĩnh Long á, phân biệt giữa hai cái màu xanh và màu đỏ đó. Thì hiện tại thì cầu Mỹ Thuận 2 đã vượt tiến độ hơn 3% so với kế hoạch đề ra, và tiến độ đến nay thì đã đạt được khoảng 65% về cái thi công xây dựng cầu Mỹ Thuận 2 này. Và cầu Mỹ Thuận 2 là một dự án cầu dây văng lớn có tính phức tạp cao đó, đặc biệt là khó xây dựng mà phức tạp nhất là ở hai cái trụ tháp chính của cầu Mỹ Thuận 2 mà các bạn đang xem đây. Và cầu Mỹ Thuận 2 có nhịp chính dây văng dài 650m với hai trụ tháp cao khoảng 125,5m. Ở trụ tháp màu xanh này chính là trụ tháp chính T15 bên bờ Tiền Giang á. Thì hôm trước mình có chia sẻ và các video vừa rồi cũng có chia sẻ, thì hai đúc ở bên trên nghe tại vị trí của xe đúc á, thì đã hoàn thành cái đốt hợp long đó, và bây giờ thì đang trong quá trình chuẩn bị cho cái đốt 30 đốt hợp long vừa rồi mà các bạn thấy, đó chính là đốt 29, và bây giờ thì đốt 30 thì, và mình nhìn thấy là đã lắp ván khuôn xung quanh, có lẽ là ít hôm nữa sẽ tiến hành đổ bê tông cho đốt 30. Và theo như thông tin mình biết được thì đốt 30 đang trong quá trình chuẩn bị xây dựng đốt 30, và ở đỉnh tháp của trụ cầu á, của trụ tháp chính đó thì là xây đến đốt 33. Hiện tại đã đốt được, đang trong quá trình xây dựng đốt 30 á. Như các bạn thấy là xung quanh á được ốp những tấm ván khuôn á rất là nhiều luôn, thì mình nghĩ là chắc ít hôm nữa sẽ tiến hành đổ bê tông thôi. Thì cứ sau mà mỗi một đúc á, thì hệ thống kích sẽ đẩy toàn bộ cái xe đúc lên để thi công đốt tiếp theo. Bình quân thì mỗi đốt cao khoảng 4m và không quá 4m nha, đó, từ 4m đổ lại thôi đó. Hai cái thanh trụ hai bên đó, người ta đúc dần lên cao, rồi sau đó nó được liên kết với nhau ở đốt hợp long là đốt 29 đó, như các bạn thấy đó. Thì cũng lúc trước cũng có một số bạn hỏi mình mỗi một đốt như vậy thì nó cao khoảng bao nhiêu á, thì mình cũng tìm hiểu và biết được là cao khoảng 4m đổ lại nha, chứ không có quá 4m, mà nó không có đều đạt với nhau nha. Và cũng như là mỗi đốt vậy thì nó sẽ có thời gian thi công là đâu đó khoảng 10 ngày đó. Bây giờ mình tiến lại gần cho các bạn xem rồi. Cốt thép mình thấy được lắp cũng khá là nhiều đó, và mình nghĩ là chắc cũng ít hôm nữa hoàn thiện cái phần cốt thép thì sẽ tiến hành đổ bê tông thôi. Và các bạn thấy đó thì các anh công nhân đang đứng lao chỗ vị trí của cái vị trí bên tay phải đó, đó là những cái ống sau này luồn những cái bó cáp dây văng vào cho đó đó, và sau đó là lòn câu xuống, neo xuống bên dưới cái nhịp chính ở bên dưới để cái trụ tháp này nó sẽ, những sợi dây văng đó nó sẽ chịu lực
cho cái nhịp chính, nhịp cầu của bên dưới á, sau này xe chạy bên trên đó. Rồi như vậy thì các bạn cũng đã nắm được tình hình tiến độ của cái việc xây dựng trụ tháp chính bên bờ Tiền Giang ở bên trên hai thanh đúc bên trên rồi đúng không nào. Rồi bây giờ mình sẽ đảo vài vòng. Sau khi các bạn cũng đã nắm được cái tiến độ bên trên thì mình sẽ bay những cái góc quay khác nhau để cho các bạn có thể thấy được cái rõ ràng hơn về cái khu vực của cái đốt hợp long này. Sau đó là một lát thì mình sẽ di chuyển xuống bên dưới cái nhịp chính dây văng đang xây dựng bên dưới đốt K1 bên dưới nha. Như mình đã hay đề cập ở những cái video trước, khi mà lắp ở hai tấm bảng có tên logo của công ty mới ở ngay tại vị trí cái sàn công tác màu xanh đậm này nè đó, thì sau khi mình tìm hiểu thì mình biết được là cái tên công ty của nước Pháp gì nè, 100% vốn nước Pháp Gisinet gì nè, thì cái công ty đó là ngày trước ở 22 năm về trước đã có từng thi công cho cái cầu Mỹ Thuận 1 bên cách với cầu Mỹ Thuận 2 đang xây dựng này khoảng hơn 300m bên kia nha các bạn. Thì cái công ty mà Gisinet gì nè, mình đọc tiếng Pháp nó không được chuẩn nha, thì công ty đó ngày xưa là có thi công cái cầu Mỹ Thuận 1 bên kia đó về cái vấn đề mà dây văng á nha quý cô chú anh chị em. Còn hiện tại thì mình nghĩ là công ty này Gisinet ở trên đó thì chắc có lẽ là cũng đang chuẩn bị cho quá trình đã nhận cái hầu cũng như là đã đấu thầu và nhận cái gói thầu thi công cái dây văng cho cái cầu Mỹ Thuận 2 này, theo như mình nghĩ là vậy. Cho nên các bạn thấy ở bên trên đó lắp cái bảng logo của tên công ty của người ta đó đó. Thì bây giờ mình xuống khu vực của cái nhịp K1 này nè, còn gọi là nhịp chính dây văng đầu tiên đó, nhịp K1 này. Sau đó thi công xong nhịp K1 này sẽ thi công các nhịp K2, K3 vân vân dài cho đến mà K16, đó là nhịp K16 là nhịp chính dây văng cuối cùng để thi công cái đốt hợp long gọi là đốt hợp long biên với nhau. Còn ở đây là vị trí của cái đầu cáp dưỡng lực nè, của cái nhịp chính dây văng nè. Ở đây thì đó, sau này sắp tới thì người ta sẽ kéo căng cáp dưỡng lực. Rồi bây giờ thì mình sẽ đảo vài vòng cho các bạn thấy với những cái góc quay khác nhau nữa nha, để cho các bạn thấy được cái khu vực của nhịp chính dây văng này. Và mình cũng có đề cập nhiều về cái khu vực nhịp chính dây văng này rồi, thì chắc lẽ nhiều bạn cũng đã nắm rồi đúng không nào. Thì cái nhịp chính dây văng đầu tiên này là nhịp K1 này nè, người ta thi công ở đâu đó dự kiến là khoảng 4 tháng vậy nha. Sau đó thì khi mà thi công xong cái nhịp chính K1 này nè, thì sau đó thi công các nhịp K2, K3 thì cứ mỗi một nhịp như vậy thì chỉ rút ngắn thời gian, rồi lúc đó thì chỉ còn thi công khoảng 1 tháng rưỡi theo như dự tính mà truyền thông cũng như là các kỹ sư có đề cập, nó nói là như vậy. Chỉ có nhịp đầu tiên nhịp K1 này thì nó lâu nhất thôi, là khoảng 4 tháng trong quá trình xây dựng thi công, tại vì nó rộng nó bự mà đó. Thì sau khi mình có nghe nói là sắp tới là chuyển cái xe đúc để mà thi công cái nhịp K2, nhịp chính K2, nhịp chính K3, K4, K5 vân vân đó, đang chuyển về mà không biết tới đâu rồi. Bây giờ thì mời các bạn cùng xem những hình ảnh ở khu vực của nhịp chính dây văng K1 đầu tiên này của cầu Mỹ Thuận 2 bên bờ
của trụ tháp chính bên bờ Tiền Giang nhé. Và một chút nữa mình sẽ đảo bên bờ bên Vĩnh Long cho các bạn xem về trụ tháp chính bên bờ Vĩnh Long của cầu Mỹ Thuận 2 này. Đời chờ bao năm nay cũng đường về trên đất mẹ, nặng nghĩa câu thề con người về miền Cửu Long Giang. Đường mới thênh thang con mừng vui lễ ước hai hàng. Mẹ hiền yêu ơi, xuân năm nay quê hương mình đổi thay. Sài Gòn trung lương nay thêm đường về qua Mỹ Thuận, cầu Bắc thêm cầu đưa dòng hò điều lý bay cao. Bỏ lại sau lưng con đường xưa ùn tắc năm nào, đường về miền Tây nay không còn cách trở là bao. Hương quê hương tiếng gọi lên đường, thương câu thề nắng nở nước non. Mừng xuân năm nay bao buồn vui đón ở công trường. Mẹ hiền yêu ơi, mai con về mùa lúa trổ đầy bông. Vì mùa lúa chờ về vườn xa, vì khoan tôm cá về muôn nhà, vườn cây trái ngọt mang ơn tình tha thiết đậm đà. Mẹ chờ con về mùa xuân sao, chờ khi con nước thỏa mong cầu. Miền Tây đất mẹ bao cung đường đẹp giao quê hương. Miền Tây đất mẹ con xin dành trọn lời yêu thương. Đời chờ bao năm nay cũng đường về trên đất mẹ, nặng nghĩa câu thề con người về miền Cửu Long Giang. Đường mới thênh thang con mừng vui lễ ước hai hàng. Mẹ hiền yêu ơi, xuân năm nay quê hương mình đổi thay. Sài Gòn trung lương nay thêm đường về qua Mỹ Thuận, cầu Bắc thêm cầu đưa dòng hò điều lý bay cao. Bỏ lại sau lưng con đường xưa ùn tắc năm nào, đường về miền Tây nay không còn cách trở là bao. Thương quê hương tiếng gọi lên đường, thương câu thề nắng nở nước non. Rồi bây giờ thì mình cùng xem cái khu vực của thi công cái trụ tháp chính màu đỏ này chính là trụ T16, là trụ tháp chính bên bờ Vĩnh Long của cầu Mỹ Thuận 2 nhé. Thì mình sẽ nói nó hơi dài một xíu nhưng mà để cho các bạn cũng nắm nữa.
Thì trong cái thiết kế người ta gọi trụ này chính là trụ T16 á. Đó là cái này là trụ tháp chính của cầu Mỹ Thuận 2 bên bờ Vĩnh Long. Đó, vậy đó. Thì vì cái sông Tiền này nó chia ra là chia cắt ranh giới giữa hai tỉnh Tiền Giang và tỉnh Vĩnh Long ở giữa lòng sông nha các bạn, chứ không phải là ở trong mấy bờ đâu. Cho nên khi mình nói là cái trụ này bên bờ Vĩnh Long, nhiều bạn cũng hay comment cười mới rồi nó là ngoài đây mà nó dám nói trong bờ Vĩnh Long. Thì đồng ý là vậy, nhưng mà giữa hai tỉnh nó ranh giới, nó bản đồ hành chính nó chia ranh giới giữa hai tỉnh ở giữa lòng sông lận đó, cho nên mình gọi chung là bên bờ Vĩnh Long vậy đi đó. Rồi với cái nhìn bên dưới này mình sẽ cho các bạn thấy ở khu vực của cái bệ trụ rất là rõ ràng, đúng không nào? Hôm nay thì trời nắng đẹp á, cho nên những hình ảnh nó rất là chill luôn ở bên dưới. Sau khi đó thì ở phần hệ đài giáo mình sẽ tiến gần hơn. Ở bên trên cái nhịp chính di văn đầu tiên chính là nhịp K1. Có lẽ khi mà nhìn tới nhịp chính K1 đầu tiên của bên bờ Vĩnh Long thì các bạn cũng đã thấy so sánh được lúc nãy bên nhịp chính bên bờ của Tiền Giang, đúng không nào? Bên đây thì cái công đoạn nó đi trước, thi công trước một chút so với tiến độ bên trụ tháp bên bờ Tiền Giang về cái phần mà nhịp chính K1 này nè, đúng không nào? Như các bạn thấy đó, bên trên thì lắp cốt thép rất là dày đặc luôn. Rồi mình nghĩ là chắc ít hôm nữa sẽ tiến hành đổ bê tông thôi. Chắc là ít hôm nữa là cái việc đổ bê tông trên cái bản mặt cầu này sẽ rất là hoành tráng á. Thì các bạn thấy đó, nó rất là rộng mà. Cái chiều rộng từ bên cái thanh trụ này qua thanh trụ bên kia là khoảng hơn 25 mét được mà, cho 6 lần xe chạy mà. Đó, góc bên đó thì cẩu đôn đảm nhận công việc là đang cẩu những vật liệu, kèm theo đó là tất cả những thứ mà để mà cẩu lên bên trên để thi công cho cái công việc xây dựng cái trụ tháp chính đó. Thì những cái bình ga được cẩu vào để mà thi công lắp cốt thép nè, hàng gia cố này nọ nè. Và chắc lẽ là ít bạn cũng biết cái vấn đề này. Thì để thi công cho mỗi cái bệ trụ chính T15 và T16 thì cầu Mỹ Thuận 2 có 2 bệ trụ nha các bạn. Có 2 cái trụ chính nha, là trụ T15 và trụ T16, là trụ bên bờ Vĩnh Long và trụ bên bờ Tiền Giang á. Thì nhà thầu phải sử dụng khoảng 4.800 khối bê tông và khoảng 800 tấn thép. Đó, các bạn thấy con số khủng hoảng không? Cho nên là 2 cái bệ trụ của cái trụ chính cầu Mỹ Thuận 2 bên bờ Tiền Giang và Vĩnh Long thì có con số về cái khối bê tông mà cần sử dụng là khoảng 4.800 tấn và 800 tấn thép. 4.800 khối bê tông và 800 tấn thép, khủng khiếp không? Số lượng thép và cũng như bê tông mà bơm lên trên đây rất là nhiều, và để có thể mà chịu lực và cho với cái cầu với 6 làn xe như thế này. Sau khi mà nhìn xung quanh bên trên được là thép lắp rất là dày đặc và nhiều á, và các bạn thấy xung quanh không, được bao bởi những cái lan can và những cái lưới màu xanh để mà đảm bảo an toàn cho công nhân anh em thi công bên trên á. Và các bạn thấy cái khu vực đó là khu vực của đầu cáp dưỡng lực á, chỗ mà những cái ống ló ra màu vàng vàng á, đầu cáp dưỡng lực của cái nhịp chính dây băng đầu tiên K1 này. Thì cái sử dụng cầu Mỹ Thuận 2 này là sử dụng cái công nghệ là bê tông cốt thép dưỡng lực, và bên cạnh đó là sử dụng cái công nghệ cầu treo dây văng đó. Thì các bạn có muốn biết rõ hơn thì các bạn có thể tìm hiểu về cái lên Google search á, bê tông cốt thép dưỡng lực là gì á, người ta có diễn giải rất là nhiều cái tài liệu chia sẻ về vấn đề đó. Hoặc là các bạn có thể lên trên Google để search và tìm kiếm với từ khóa là cầu treo dây văng là gì, người ta giải thích rất là nhiều đó. Còn diễn giải cụ thể thì nó dài dòng trên video này, và bên cạnh đó thì mình chỉ lướt qua một khu vực để có cái nhìn tổng quan bao quát cũng như là chi tiết cũng như là bao hàm về cái trong những cái khu vực mà đang xây dựng này thôi, cho nên là không có kể lể chi ly về vấn đề mà bê tông cốt thép dưỡng lực đó được. Rồi bây giờ từ bên dưới bệ trụ mình đang dần mình đang
lòn lách để mà lên bên trên. Ở bên trên khu vực của đang thi công 2 cái thanh đốt đúc ở bên trên, để xem coi hôm nay bên trụ tháp chính màu đỏ này, T16 này, bên bờ Vĩnh Long này của cầu Mỹ Thuận 2 này he, người ta đã xây đến đốt thứ mấy rồi he. Rồi nè ha, các bạn thấy đó, mình đang quay ngược nắng cho nên là hơi chói chang xíu nha. Bây giờ mình sẽ đảo một vòng để có những cái góc quay 360 độ và nhiều khía cạnh góc cạnh, cho nên là hình ảnh đôi chút nó sẽ bị nhạt nhòa một chút xíu nhé. Và mình đang chuyển hướng để cho các bạn có cái nhìn rõ ràng hơn nhé. 2 cái cẩu đôn màu vàng á, bên trái và bên phải như là 2 cánh tay robot hoạt động liên tục 24/24 cùng với những anh em công nhân và kỹ sư ở bên trên cái khu vực đốt hợp long này. Và hôm nay các bạn thấy đó, ở đốt hợp long ở tập video vừa rồi các bạn thấy thì mình có chia sẻ ở bên trên thì vừa đổ xong cái phần bê tông cho đốt hợp long, và bây giờ các bạn thấy đã ló dạng những cái phần cốt thép của đốt 30 đốt nào đó. Đốt hợp long bên dưới là đốt 29 nha, và bây giờ là những cái phần cốt thép ló bên trên đó chính là đốt 30. Rồi bây giờ mình sẽ tiến gần hơn cho bạn xem những anh em công nhân đang thi công ở khu vực đốt 30 này. Và ở bên trên hiện tại mình thấy cũng thưa ít công nhân, chắc lẽ đang dồn tập trung sức lực và nhân lực để ở bên dưới khu vực của cái nhịp chính dây văng K1 bên dưới, như các bạn thấy lúc nãy á, lắp cốt thép rất là nhiều, cho nên mình nghĩ là cần rất là đông cái nhân lực anh em công nhân để thi công cái phần cốt thép bên dưới cái nhịp chính dây văng K1. Và bên trên đây mình thấy là những anh em công nhân đang thao tác cho những cái công đoạn của xây dựng cái đốt 30 này. Và các bạn thấy với những góc hình này, các bạn thấy những cái đầu của những cái sợi mà thép á, đó có những cái lỗ đó, những cái đầu nối đó là những cái khớp nối để nối những cái sợi thép tiếp theo đó, thì chứ đâu phải như các bạn thấy nghĩ là không phải sợi thép từ ở trên mà đốt 30 này nó dài xuống dưới bệ trụ ở bên dưới nha, thì nó được nối với nhau bằng những cái đầu khớp như vậy đó, bắt ốc bắt ghen với nhau lại á. Và các bạn thấy ở chính giữa không, chính giữa thì ta để những cái ống màu trắng rất là nhiều, những cái ống của bó cáp dây văng đó, để lòn bó cáp dây văng. Thì mình nghĩ là chuẩn bị cho cái việc mà lắp những cái ống bó cáp dây văng đó lên với khu vực của cái đốt 30 này nè. Nó đang chuẩn bị lắp á. Cái cẩu thì đang cái móc thì đang chờ sẵn, trực hờ sẵn để khi mà muốn cần cẩu gì là sẽ cẩu để mà cho cái thi công khu vực đó. Nhìn bên trong các bạn thấy phần cầu dẫn không, thấy nhỏ nhỏ vậy chứ mà tại hơi xa nha, là 6 lần xe nha, cái phần cầu dẫn đó đó. Rồi bây giờ mình sẽ đảo vài vòng cái khu vực này và nhìn từ góc nhìn trên với độ cao là khoảng 115 m này, nhìn xuống bên dưới và nhìn sang bên hông coi để cho các bạn thấy được cái cầu kế bên nha. Nè ha, các bạn thấy đó, cái bên kia đó chính là với cái tầm mắt này mình nhìn bên kia là khoảng hơn 300 m nha quý cô chú anh chị em. Đó chính là cầu Mỹ Thuận 1 trên trục quốc lộ 1A đó. Từ đây nhìn bên kia là khoảng hơn 300 m đó. Có hình ghẻ quạt có trụ tháp đó đó. Rồi bây giờ mình nhìn xuống này ha. Với góc nhìn này thì nhìn xuống mình thấy là hơi bị choáng đúng không nào? Nếu mà ai mà xem trên tivi á, rất là cao nha. Từ bên trên đây là đã khoảng hơn 115 m rồi, nhìn xuống bên dưới mà cái phần nhịp 9K1 thôi là cũng đã hơi bị đuối con mắt rồi đó. Nếu ai mà ngán về cái độ cao chắc có lẽ là không dám thi công ở bên trên cái khu vực này đâu, rất là cao mà. Rồi như các bạn thấy bên tay trái có một cái vật thể đang lơ lửng, cái cẩu đôn đang cẩu cái đó hình như có lẽ là cái hùng phi, cái hùng phi nhớt đó các bạn, mà người ta cắt ra để mà người ta cẩu đồ lên, chứa đồ để mà cẩu đồ bằng sử dụng cái cẩu đôn này, nó cẩu đồ lên để mình zoom lại gần nha. Các bạn xin nhớ, nếu mà quý cô chú nào á, thấy không rõ có thể xem tivi nha,
lên mở tivi, sau đó mở YouTube Gió Mùa Ký Sự để mà xem cái video này cho nó rõ. Đấy, đó rồi các bạn thấy đó, cậu Đôn nó có nhiệm vụ rất là quan trọng, 2 cái cánh tay robot này. Đó, cái Hùng Phi mình nói vậy đúng chính xác rồi đó, với góc gần này nè, cái Hùng Phi người ta cắt ra phân nửa đó để mà chứa những cái vật liệu để mà người ta cẩu lên bên trên cho anh em công nhân để mà thi công tiếp cái công đoạn khu vực này. Rồi nhìn qua cái cầu Huyền Thoại này. Rồi sau đó bây giờ thì các bạn cũng đã nắm được tiến độ và tình hình của cái trụ tháp chính T16 là trụ tháp chính bên bờ Vĩnh Long của cầu Mỹ Thuận 2 này, đúng không nào? Bây giờ thì mình sẽ đảo vài vòng cái đã, rồi sau đó mình sẽ di chuyển vào bên trong cái phần mà cầu dẫn của cầu Mỹ Thuận 2 bên trong nhé, cho các bạn quý cô chú xem ở bên trong đất liền coi người ta giải phóng mặt bằng hết chưa về cái khu vực của cái nút giao quốc lộ 80 nhé. Giờ thì mời các bạn cùng xem tiếp video ở khu vực này. Nhớ bấm like trên video này ha. Và ai chưa đăng ký thì đăng ký kênh ủng hộ mình nè ha. Và đăng ký kênh rồi thì bật cái chuông thông báo luôn nè ha, để khi mình ra video mới các bạn sẽ nhận được thông báo. Video hôm nay có lẽ là hơi trễ, do mình khi mà về đây mình edit này nọ thì cũng hơi khá mất thời gian. Muốn để cho cái clip nó được trọn vẹn thì nó phải hơi dài đó và chi tiết, thì các bạn có thể nắm được tình hình đó. Rồi bây giờ thì đảo vài vòng mình sẽ trở về bên trong, thì mình sẽ bình luận cho các bạn tiếp nữa nha. Rồi nè ha, mình đã trở lại để tiếp tục chia sẻ cho các bạn này ha. Rồi bắt đầu từ cái trụ T18 mình di chuyển trên phần cầu dẫn này vào bên trong, vào bên trong cái nút giao quốc lộ 80 hay còn gọi là nút giao Tân Hòa. Khu vực này là khu vực của phường Tân Hòa, thành phố Vĩnh Long nha các bạn. Thành phố Vĩnh Long là thành phố đô thị loại 2 trực thuộc của tỉnh Vĩnh Long. Rồi bây giờ và khu vực của phường Tân Hòa này không phải là trung tâm chính của thành phố, cho nên là dân cư thì cũng hơi thưa nha. Hôm trước mình có chia sẻ các bạn ở tại video vừa rồi á, về cái nhánh ra vào của nút giao quốc lộ 80 bên tay trái màn hình á, thì cũng đã giải phóng một bằng rồi, cho nên mình cũng không có đề cập đến nha. Giờ mình sẽ cùng theo chân của Gió Mùa Ký Sự để mà như một cơn gió để bay khắp nơi để mà cùng xem. Và bây giờ mình bay đến khu vực này để cho các bạn cùng xem về cái khu vực này đã giải phóng mặt bằng hay chưa. Rồi nhìn từ xa xa thì các bạn cũng đã hiểu và cũng đã thấy rồi ha. Đó, rồi bây giờ mình đang dần dần tiến vào nút giao quốc lộ 80 hay còn gọi là nút giao Tân Hòa, và đây cũng chính là điểm đầu của cao tốc Mỹ Thuận Cần Thơ. Để có dịp rảnh thì mình sẽ chia sẻ, có một bạn đề cập chia sẻ về vấn đề mà cầu Cái Hia á, bên Tiền Giang á, thì có thời gian rảnh mình sẽ chia sẻ ở khu vực đó. Thì nói chung là khu vực đó thì cũng hơi xa, nó không tiện đường cho lắm, và để mình có dịp chia sẻ cầu Cái Hia bên Tiền Giang và chia sẻ về những cái điểm giao nhau và những cái nút giao của cao tốc Mỹ Thuận Cần Thơ ở những cái đoạn địa điểm khác nữa nhé. Còn hôm nay thì mời các bạn cùng xem tiếp cái tiến độ của cái nút giao quốc lộ 80 này của cao tốc Mỹ Thuận Cần Thơ này. Bên dưới đang thi công cái nhánh ra vào đó. Đó, đây còn 1-2 hộ căn nhà nó chưa có giải phóng mặt bằng nè ha. Rồi bên dưới thì vẫn các nhánh ra vào vẫn đang thi công cái phần mà cấm bắt hắm đứng và cấm bắt hắm ngang. Đây chính là cái cầu vượt trượt không đầu tiên, và cầu vượt này thì có hầm chui luôn nha. Rồi nhìn tới phía trước vẫn là một màu, vẫn là một cái hình dạng, chưa có thay đổi gì hết của cái đoạn cao tốc Mỹ Thuận Cần Thơ này. Hộp gói dầu XL01 này
gói hầu liễm đầu của cao tốc Mỹ Hưng Cần Thơ đó. Đó, những cái phần mà màu trắng trắng á, những cái ống màu trắng trắng các bạn thấy đó, đó là những cái phần mà cắm bắt hắm đứng và cắm bắt hắm ngang á, để xử lý ép nước ra bên ngoài á, để giúp cho sau này phương tiện di chuyển đến đây đừng bị lún á. Tại vì đất ở miền Tây là đất miền Nam á, là đất đồng bằng phù sa, cho nên là đất hấp và kèm theo đó là đất bùn sình đó, thành ra là nó dễ lún lắm, nên ta xử lý nền đường bằng cách như thế. Các bạn nào ai chưa gõ thì có thể lên trên Google sạch cắm bắt hắm là gì á, thì người ta sẽ có đề cập đến nhiều lắm. Trong đó thì có cắm bắt hắm đứng nè, cắm bắt hắm ngang nè, đó thì tùy theo vị trí mà người ta sẽ cắm xuống, ghim xuống bên dưới cái lòng đất. Tại vị trí cái nền đường đó là sâu bao nhiêu mét đó, thì 20 hay 30 mét, thì tùy theo vị trí mà kỹ sư tính toán rồi đó, và khảo sát rồi bây giờ thì các bạn cùng tiến phía trước khu vực của hai cái cầu Mỹ Hưng 1 và Mỹ Hưng 2. Đây cũng là những hình ảnh của cuối video này. Một lần nữa thì mình cũng xin trân trọng cảm ơn những quý khán giả, quý cô chú anh chị em và các bạn đã ghé thăm video này để xem những hình ảnh của tiến độ mới nhất của cầu Mỹ Hưng 2, còn gọi là cầu cao tốc nằm trong hệ cao tốc Bắc Nam đó. Rồi hẹn gặp lại quý cô chú và các bạn ở những video sau. Hãy để gió mùa kỹ sự là những làn gió thổi đi khắp nơi. Bên cạnh đó là những làn gió này bay đến đâu là sẽ ghi lại những cái nhật ký vlog, chia sẻ những hình ảnh đẹp của quê hương đất nước. Hẹn gặp lại quý cô chú.